em dính đường đâu, nó sượt cái gương mình, mở gương ra rồi. Tí xuống chỉnh tay rồi, em chỉnh tay. Đường đông nó vượt bố láo lên chặn đường xong chửi nhau. Đường. Con mẹ mày. Start recording emergency video. Ai da, đi mẹ được đấy. Vehicle ahead motion detected. Đến rồi là dài á, nhiều bể bụng. Thì ông anh hai nè, bây giờ 102 tuổi nè. Dạ. Ông đã đậu dây á. Dạ người ta đem thử cho mình. Chứ mình không tự người ta là trở về. Là một.